lá số tử vi và tin đồn tái hôn. Vì sao câu chuyện về Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong luôn khiến mạng xã hội dậy sóng? Những ngày đầu năm mới, khi không khí vẫn còn đậm mùi hy vọng và khởi đầu, một tin đồn bất ngờ lan truyền trên mạng. Lá số tử vi của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cho thấy khả năng họ sẽ tái hôn trong năm nay. Chỉ một câu như thế, và thế giới mạng lập tức sôi động. Người tin, người nghi ngờ, người vui mừng, người mệt mỏi, nhưng điều đáng nói không phải là tử vi có đúng hay không, mà là vì sao chỉ cần nhắc đến hai cái tên ấy cạnh nhau, công chúng lại lập tức bị cuốn vào. Tử vi vốn không phải khoa học chính xác, nhưng lại có sức hấp dẫn đặc biệt. Nó đánh vào hai tâm lý rất phổ biến, con người muốn tin vào định mệnh, con người muốn tin rằng những điều dang dở sẽ có cơ hội làm lại. Khi một cuộc hôn nhân từng rất được chú ý kết thúc, nhiều người không chấp nhận nó như một sự kiện đã hoàn tất. Họ muốn một khả năng thứ hai, và tử vi trở thành chiếc cầu nối hoàn hảo cho mong ước đó. Một vài câu như năm mới có sao đào hoa chiếu mệnh cung phu thê có dấu hiệu hồi hợp, vận khí tình duyên tái khởi, chỉ cần vậy thôi là đủ để mạng xã hội thắp lên hy vọng. Nhưng hy vọng ấy không đến từ lá số, nó đến từ trái tim người xem. Điều thú vị là, phần lớn những người bàn luận sôi nổi về khả năng tái hôn không phải là người trong cuộc, đó là khán giả, fan, người quan sát từ xa. Họ từng chứng kiến một lễ kết hôn bất ngờ, một thông báo ly hôn khá văn minh, và sau đó là nhiều lần bị chụp ảnh chung vì con. Trong mắt công chúng, câu chuyện ấy chưa bao giờ kết thúc trọn vẹn. Nó giống một cuốn tiểu thuyết còn dang chương cuối. Vì thế, khi tin đồn tử vi xuất hiện, nhiều người xem nó như lời gợi ý rằng có thể chương cuối vẫn chưa được viết, nhưng vấn đề là cuộc đời không vận hành như tiểu thuyết. Tử vi nói về xu hướng, nhưng hôn nhân là lựa chọn. Ngay cả khi lá số cho thấy có duyên chưa dứt, điều đó không đồng nghĩa với việc hai người sẽ quay lại với nhau. Bởi vì tình yêu có thể còn, nhưng hoàn cảnh có thể khác, con người có thể đã thay đổi, ưu tiên trong cuộc sống có thể không còn giống xưa. Nhiều cuộc tái hôn không thành công không phải vì thiếu cảm xúc, mà vì những lý do thực tế vẫn còn nguyên. Vì thế, nếu có tái hôn, đó sẽ là quyết định dựa trên sự trưởng thành, không phải dựa trên một dự đoán tử vi. Có 3 lý do chính. Thứ nhất, họ từng là một cặp đôi được quan tâm lớn. Sự kết hợp giữa hai tên tuổi nổi bật luôn tạo hiệu ứng mạnh. Thứ hai, họ có con chung, yêu có con cái khiến câu chuyện trở nên giàu cảm xúc hơn. Công chúng thường tin rằng, vì con, người ta có thể quay lại. Thứ ba, cả hai đều giữ thái độ văn minh sau ly hôn. Không ồn ào tố cáo, không công kích, không đẩy nhau vào tranh cãi. Chính sự văn minh ấy khiến nhiều người nghĩ có lẽ họ vẫn còn khả năng, nhưng văn minh không đồng nghĩa với còn tình yêu. Nó chỉ cho thấy sự trưởng thành. Giả sử cô ấy đọc được tin đồn này, có lẽ phản ứng sẽ rất bình thản. Vì những năm qua, cô đã nhiều lần đối diện với suy đoán tương tự. Cách cô xử lý thường là không xác nhận, không phủ nhận quá mức, không để tin đồn lấn át công việc. Một người từng đi qua hôn nhân, từng đối diện với ly hôn trước công chúng, sẽ hiểu rằng danh tiếng không cần phải tranh cãi từng ngày. Nếu có quyết định quan trọng, họ sẽ tự công bố. Còn nếu không, im lặng chính là câu trả lời. Với một người đàn ông từng trải qua biến động hôn nhân trước truyền thông, anh hẳn cũng hiểu sức nặng của mọi lời đồn. Tái hôn không chỉ là chuyện tình cảm, mà còn là trách nhiệm, sự ổn định, ảnh hưởng đến con và sự soi xét trở lại từ công chúng. Không ai bước vào quyết định ấy chỉ vì năm nay vận đào hoa tốt. Tin đồn lan truyền vì nó hấp dẫn, nhưng sự thật chỉ có người trong cuộc biết. Tử vi có thể mang tính tham khảo trong văn hóa Á Đông, nhưng nó không quyết định số phận. Con người quyết định số phận của mình bằng lựa chọn, hành động và sự thay đổi nội tâm. Nếu họ tái hôn trong năm mới, đó sẽ là kết quả của quá trình suy nghĩ kỹ lưỡng, không phải vì sao chiếu mệnh. Còn nếu không tái hôn, điều đó cũng không có nghĩa là duyên phận sai, chỉ là duyên phận ấy đã hoàn thành vai trò của nó. Có lẽ điều nhiều người mong không phải là một cuộc tái hôn cụ thể, mà là một câu chuyện đẹp. Con người yêu những câu chuyện có cơ hội thứ hai, nhưng cuộc sống thật đôi khi đẹp theo cách khác, đó là khi hai người tôn trọng nhau dù không còn chung đường. Tin đồn về lá số tử vi có thể sẽ còn lan truyền thêm vài ngày, rồi dần lắng xuống. Nhưng câu chuyện về họ với tư cách là hai người từng quan trọng trong đời nhau sẽ luôn có chỗ trong ký ức công chúng. Và cuối cùng, điều quan trọng nhất không phải là họ có tái hôn hay không, mà là họ và đứa trẻ của họ đang sống bình yên hay không. Buổi sáng đầu năm, một thông báo ngắn gọn ngày mùng 1 Tết, không có úp mở, không có dò gì trước đó, chỉ một bài đăng đơn giản: cảm ơn vì đã luôn quan tâm, chúng tôi quyết định cho nhau thêm một cơ hội. Không ảnh cưới rình rang, không lời thề dài dòng, chỉ một câu như vậy, và mạng xã hội bùng nổ. Người hâm mộ xúc động, người hoài nghi đặt câu hỏi, người trung lập quan sát. Nhưng điều đáng nói là, lần tái hôn này không còn mang màu sắc cổ tích như lần đầu. Nó không phải là câu chuyện yêu nhanh cưới nhanh, nó là câu chuyện của hai người đã đi qua mất mát rồi quay lại với nhau khi đã hiểu rõ cái giá của việc rời xa. Trong phiên bản giả tưởng này, có 3 lý do chính. Thứ nhất, họ đã thay đổi, không ai sau ly hôn vẫn là con người cũ. Khoảng cách khiến họ nhìn lại những điểm yếu của mình, những thiếu sót trong cách đối diện xung đột, những điều từng cho là không thể nhượng bộ. Thời gian không làm tình yêu lớn hơn, nhưng làm con người trưởng thành hơn. Thứ hai,
họ không còn cần chứng minh điều gì, lần kết hôn đầu có thể chịu áp lực dư luận, lần tái hôn này không còn nhằm chứng minh hạnh phúc, nó đơn giản là một lựa chọn riêng tư. Thứ ba, vì con nhưng không chỉ vì con cái có thể là cầu nối, nhưng không đủ để cứu một hôn nhân. Trong giả tưởng này, họ quay lại không phải vì trách nhiệm, mà vì nhận ra khi đứng tách biệt, họ vẫn nghĩ về nhau với sự tôn trọng. Phiên bản này không hoàn toàn màu hồng, họ sẽ đối diện với sự nghi ngờ, liệu có bền không? Lần này mà đổ vỡ nữa thì sao? Soi xét, có phải chỉ vì hình ảnh mỗi cuộc cãi vã nhỏ đều có nguy cơ bị phóng đại? Vì vậy, nếu họ tái hôn, điều quan trọng nhất không phải là tình cảm mà là khả năng xử lý mâu thuẫn tốt hơn trước. Tái hôn không phải là quay về điểm xuất phát, nó là bắt đầu lại với toàn bộ ký ức cũ còn nguyên. Phân tích sâu, duyên nợ, trong quan niệm Á Đông, tin đồn Tử Vi Lan truyền mạnh vì nó gắn với một niềm tin văn hóa rất sâu. Duyên nợ, trong tư tưởng Á Đông, duyên là sự gặp gỡ không hoàn toàn ngẫu nhiên. Người ta tin rằng gặp được nhau là duyên, yêu được nhau là duyên sâu, ở lại được với nhau là duyên lớn. Duyên không phải là ép buộc, nó là sự tương hợp tự nhiên giữa hoàn cảnh và tâm hồn. Nợ thường mang sắc thái nặng hơn, nợ có thể là món nợ tình cảm chưa trả xong, món nợ trách nhiệm, món nợ của những lời chưa nói. Trong dân gian, nhiều người tin rằng nếu nợ chưa dứt, hai người sẽ còn gặp lại. Chính vì thế, khi một cặp đôi ly hôn nhưng vẫn còn liên hệ vì con cái, người ta dễ nói duyên chưa hết, nợ còn vương. Quan niệm truyền thống cho rằng nếu duyên đủ sâu, họ sẽ quay lại. Nhưng nhìn dưới góc độ hiện đại, duyên không thay thế được giao tiếp, tôn trọng, thay đổi thực tế. Có duyên mà không học cách sống cùng nhau, vẫn sẽ rời xa. Có nợ mà không chịu trả bằng sự trưởng thành, nợ sẽ chỉ kéo dài, bởi vì nó làm câu chuyện tình yêu trở nên thi vị hơn. Thay vì chấp nhận rằng họ không hợp nên chia tay, người ta thích nghĩ họ còn nợ nhau nên chưa dứt. Duyên nợ mang lại hy vọng, và hy vọng luôn hấp dẫn hơn thực tế khô khan. Nếu kết hợp giả tưởng tái hôn và quan niệm duyên nợ, trong phiên bản đẹp nhất họ từng có duyên để gặp, có nợ để gắn bó, chia tay vì duyên đã mỏng, quay lại khi nợ đã trả xong. Dù đã quyết định quay lại, giữa họ vẫn tồn tại một khoảng trống của ký ức cũ. Khi bất đồng quan điểm, họ sẽ dừng lại lâu hơn trước khi nói. Khi cảm xúc dâng cao, họ sẽ tự nhắc mình, lần trước chúng ta đã sai ở đâu. Tái hôn khác hoàn toàn với kết hôn lần đầu. Lần đầu là hy vọng, lần thứ hai là thận trọng, và chính sự thận trọng này vừa là lợi thế, vừa là thử thách. Con người sau ly hôn không còn giống trước đó. Trong phiên bản giả tưởng này, cô có thể độc lập hơn, ít dựa dẫm hơn, anh có thể trầm tĩnh hơn, suy nghĩ kỹ hơn trước khi phản ứng. Nhưng điều khó nhất không phải là thay đổi bản thân, mà là chấp nhận người kia đã thay đổi. Có thể họ sẽ nhận ra người mình yêu năm xưa và người đang đứng trước mặt không hoàn toàn giống nhau. Và lúc ấy, tái hôn không còn là quay lại, mà là làm quen lại. Trong câu chuyện này, con không phải lý do chính để quay lại, nhưng lại là nhân tố quan trọng nhất để duy trì. Đứa trẻ có thể vui mừng, nhưng đứa trẻ cũng rất nhạy cảm. Nếu người lớn không thật sự hòa hợp, trẻ sẽ cảm nhận được ngay. Vì thế, tái hôn thành công hay không nằm ở lễ công bố, mà nằm ở bầu không khí trong gia đình, cách họ xử lý mâu thuẫn trước mặt con, sự nhất quán trong yêu thương. Một gia đình tái hợp không cần hoàn hảo, chỉ cần ổn định. Vì khi duyên nợ được nhìn dưới góc triết lý sâu hơn, chúng ta thường nghe có duyên thì sẽ gặp lại, còn nợ thì chưa dứt. Nhưng nếu nhìn kỹ, duyên và nợ không phải lực kéo siêu nhiên, mà là hệ quả của lựa chọn và hành động. Trong Phật giáo và triết học Á Đông, duyên là sự hội tụ của nhiều yếu tố: thời điểm, hoàn cảnh, tâm thế, nghiệp quả. Nghĩa là nếu một yếu tố thay đổi, duyên cũng thay đổi. Hai người có thể có duyên gặp nhau khi trẻ, nhưng khi trưởng thành, nếu tâm thế khác đi, duyên cũng có thể chuyển hóa. Vì vậy, nói họ có duyên nên sẽ tái hôn là cách hiểu đơn giản hóa. Duyên chỉ tạo cơ hội, con người quyết định nắm lấy hay không. Nợ trong quan niệm dân gian thường mang màu sắc lãng mạn, yêu nhau là vì còn nợ từ kiếp trước, nhưng nếu hiểu sâu hơn, nợ là những điều chưa học xong, những bài học chưa hoàn tất, những cảm xúc chưa giải quyết triệt để. Nếu họ ly hôn và mỗi người đã học được bài học của mình, thì nợ có thể đã trả xong. Tái hôn không phải để trả nợ, mà chỉ nên xảy ra khi không còn nợ nữa. Cũng trong giả tưởng này, hãy thử nghĩ ngược lại, tin đồn lan mạnh, công chúng chờ đợi, nhưng họ không quay lại. Lúc ấy, nhiều người sẽ thất vọng, nhưng thực tế có thể đơn giản là họ tôn trọng nhau, họ phối hợp tốt vì con, nhưng họ không còn muốn sống chung, và điều đó hoàn toàn bình thường. Không phải mọi mối quan hệ văn minh sau ly hôn đều là tiền đề cho tái hợp. Đôi khi, sự bình yên đạt được sau chia tay chính là điều quý giá nhất. Văn hóa Á Đông từ lâu ưa chuộng kết thúc đoàn viên, gia đình sum họp, vợ chồng quay lại, hiểu lầm được hóa giải bởi đoàn viên mang lại cảm giác trọn vẹn. Nhưng đời thật không phải phim, đôi khi cái kết đẹp nhất không phải là trở về, mà là bước tiếp mà không còn oán hận, không phải tử vi, không phải dư luận, không phải sự kỳ vọng của fan, mà là 3 yếu tố: khả năng giao tiếp trung thực, sự sẵn sàng thay đổi hành vi, không chỉ lời nói, sự thống nhất về tương lai không chỉ vì hiện tại. Nếu thiếu một trong 3 điều này, duyên cũng không đủ mạnh.
tin đồn tử vi có thể khiến câu chuyện thêm màu sắc huyền bí, nhưng thực chất, mọi mối quan hệ đều nằm trong tay con người. Có thể họ có duyên sâu, có thể họ từng nợ nhau một đoạn đường, có thể năm mới mang lại cơ hội, nhưng cuối cùng, điều quyết định vẫn là họ có muốn cùng nhau bước tiếp hay không. Nếu có, đó là lựa chọn can đảm, nếu không, đó cũng là lựa chọn trưởng thành. Nhưng điều then chốt là không phải vì sao chiếu mệnh thay đổi mà vì họ đã thay đổi. Tin đồn tử vi có thể đúng hoặc không, nhưng điều thực sự quyết định tương lai của bất kỳ cặp đôi nào không nằm trên lá số, mà nằm ở mức độ trưởng thành, khả năng sửa sai, sự sẵn sàng bước vào lần nữa mà không lặp lại lỗi cũ. Nếu họ thật sự tái hôn, đó sẽ là câu chuyện của lựa chọn, không phải định mệnh. Còn nếu không, duyên nợ ấy có thể đã hoàn thành vai trò của nó.